hẹn đâu. Yêu hẹn đâu à? Tìm có ông Việt Anh nó ra đây chú em đâu hả Khánh? mới được 10 phút, còn 5 phút nữa.
màn cuối cùng rồi. Màn cuối cùng rồi. Rồi, chúc mừng năm mới đại gia đình nhá. Nhưng mà mờ lắm. Nào bắt đầu nhá, chúc mừng năm mới đây. Chúc năm mới, chúc tất cả mọi người một năm mới bình an, vạn sự như ý. Cái này là quay này. Đấy, đang quay nhá, nhưng mà sau chú đưa cho nó, chú tạm dừng này. Em có về không? Trước cửa nhà tôi đang tắc đường. Nhà đây có 300 mét mà vẫn dùng ô tô. Đây. Anh vào cửa chưa? Chúc mừng năm mới cô nhá. Cháu sang luôn à, Sang luôn, chú đòi hẹn lúc nào thì cháu sang lúc đấy. anh. Chúc mừng năm mới. Đã về nhà, ngôi nhà thân yêu.
Hôm nay thì tôi không trực tiếp xông nhà mà hôm nay phải nhờ một ông hàng xóm. Nào có ai chúc chú cái gì không? Cháu ông Thành Ban Len lắm. Có ai chúc mừng tôi cái gì không? Cháu chẳng ơi chú hàng đâu. Chú ở đối diện quán Đình Tì đây đây. Chú đã bảo ở đối diện quán Đình Tì.